In your opinion, theo cái suy nghĩ của mình thôi, what decade is it from? 60, 70 or 90? 70s, 80s. What decade? Nhìn hình nè, không có màu gì trơn. Có thể là cái hình này là cái hình ở trên cái magazine hay newspaper. 70. Number 2. Về lớp này giỏi nha, cũng hỏi mấy cái này. What time of year do you think it is? Time of year. Time of year. Fall. Yes. Time of year là spring, summer, fall, winter. Mùa ha. Thời điểm nào trong năm? Thời điểm nào trong năm? Time of year. Mình nói mùa. Có thể nói tháng cũng được, nhưng mà này làm sao mình biết được, mình chỉ nói mùa hay là trời nóng rồi. Fall. Time of year, so yes, it's fall. What do you think the couple is looking at? The couple is looking at something. What are they looking at? Here, they're looking at something about. What are they looking at? Just guess. Make a guess. Mình đoán thôi, giờ họ đang nhìn cái gì mình đoán thôi, chứ mình chưa biết được. Mình chưa đọc bài. Something in a tree hả con? Something in the tree, yes, but can you guess what it is? What is that something? I think monkey. Monkey, okay. Monkey in the tree. Bird. Monkeys. What else? Look at monkey. Chim. Interesting. Huh? Bird. Who sent the message? Hả? Kim Bạch nói gì? Ôi, em không thấy được cái cô để cái này đây em không có tài liệu á, cho nên em không thấy được cái chữ. Mình đang nhìn hình thôi. Look at the picture and make a guess. In your opinion, theo cái suy nghĩ của mình, nhìn hình mình đoán thôi. Dạ. Tức là chưa vào bài. Dạ. Continue, monkeys or birds. Someone on yes. The tree. Funny, how can it be? Sao có thể được ta? Cây gì sao leo lên được ta? Someone on the tree. Okay. Interesting. Okay, someone. Your guess. Chỉ là dự đoán thôi, suy nghĩ của các bạn thôi. Someone. Ai đó, tự nhiên ai đó leo lên trên cây, someone on the tree. What does the woman have in her pocket? Here. It is her pocket. This one. What does the woman have in her pocket? Okay. I see newspaper. Yes. It looks like a newspaper. Newspaper. What else? This look like newspaper or press.
and magazine, newspaper, magazine, what else? Press là báo chí, đồ phòng báo rồi. Nhìn này đoán cái đó là cái gì? Newspaper, magazine. Any other idea? Any other idea? Có ai có ý khác không? Mình đoán thôi à. No right, no wrong. Đoán thì mình đâu có biết được cái thằng đúng, cái thằng không đúng. It's okay. À. What else can could it be? Nó có thể là cái gì nữa? Giống cái mask không? Mask. Facial mask. Mask là mặt nạ, là khẩu trang luôn. Còn mình muốn nói rõ thì là mình dùng facial mask. Khẩu trang đó. Giống không? Nhiều khi đeo khẩu trang ngửa đầu đi, người ta bỏ cái túi rồi nữa. Ủa, mình giống vậy nè. Newspaper, magazine, facial mask. How do you say khăn tay in English? Khăn tay, chiếc khăn tay. Lúc mà tự nhiên đâu có tiêu, cô bị văng ra phải nói cô nghe nha, nhắn rút đồ. Có khi cô ta nhẫn bài mình nó bị ao đó là cô không có biết. Tay mơ giảm. Khăn tay là gì ta? Bạn nào biết từ đó? Nè, listen to the word. Này nghe thử coi biết từ này không ha? Handkerchief. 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 Cái gì hả? handkerchief. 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 Rồi. Handkerchief. Handkerchief. Lâu quá không xài từ này thấy quên rồi ha, thấy lạ lạ quá. Handkerchief. Now let's continue. Let's check. Mình sẽ đọc bài rồi mình coi đúng hay không nha. Đây. Coi đúng hay không mình làm thì cô này luôn nè, vừa đọc. Tại vì mình đọc xong mình sẽ hiểu là đúng hay không đó. Tự các em check nha. Tự check phải đúng hay không. Nên bạn đó là 70. Năm 70. Niên 70. Or là someone. Now let's look at the question first, and then we will find the answer to the question. But first, bây giờ nhắc lại cho cô cái skill reading. What should you pay attention to when you read? Hôm bữa cô nói rồi, cô nhớ là cô có nói rồi đó. Reading skill. Thì mình sẽ what should you pay attention to when you read? Khi làm bài đọc hiểu đó thì mình cần tập trung vào cái gì, chú ý vào cái gì? Read the title. Yes. Read the title. What else? Read the introduction. Read the introduction. And then Read the question. Read the question. Read the question. And Look for the answer.
Yeah, look for the answer, look for the keyword. Read the question là mình sẽ tìm cái keyword nữa nè. Read the question là giống như cái listening á, là mình phải tìm cái keyword ha. Rồi look for the answer là mình tự tìm câu hỏi. Or keyword, tìm cái từ khóa. Read the question. In keyword. Không phải em, mình lấy cái món ngoặc ra. Keyword. Đây. Now C, read the article and answer the question. What was Jen's situation at the beginning of the story? What are the keywords? Keyword là gì? Cái từ khóa của câu này là gì? Để mình chú ý tới cái nội dung này để mình tìm. Jen's situation at the beginning. Yes, nó nhiều lắm luôn. Jen's situation, cái tình huống của Jen, cái bối cảnh của Jen, cái situation là tình huống, tình trạng, nhưng mà ở đây mình tạm dịch là bối cảnh nha. At the beginning the story, đầu câu chuyện, thì bối cảnh của Jen là cái gì? Người ta kể Jen có bối cảnh như thế nào? Number 2. Where and how. Where rồi where meet thôi chứ. Where meet the Frenchman. Ở đâu, cái gì ở đâu? Gặp. Cái ông này ở đâu, hay là đi đâu, hay là làm việc ở đâu? Đó, where meet the Frenchman. How. Change her life. Thay đổi như thế nào? Cuộc sống của cô ấy thay đổi như thế nào? 3. What they often do. What they often do Sunday. What they do Sunday. Why Stop. Garden. Yeah, why they stop in the garden. What she. And what see. Họ thấy cái gì? How. Đây luôn đi. How. Get a copy of the photo. Get the copy of the photo, lấy nguyên luôn, còn không thì get the photo cũng được. Tại vì bản sao thì giống như người ta phải gửi ra thôi, ta phải gửi cái tấm khác. How get the copy of the photo. Rồi why. Photo important. Yeah, why photo important to her. Có cái thì mình gặp tất, có cái mình phải gặp nhiều, tại vì nó keyword nhiều. Rồi 1 and 2 ha. What was Jen's situation at the beginning of the story? Đó, bây giờ mình sẽ làm đúng theo cái reading nè. Read the title nè. Title là That's Me the Picture. Là nó là title này luôn đó. That's Me the Picture. That's Me in the Picture. Rồi read the introduction. Đọc cái introduction để hiểu ý chung, hiểu nội dung của cái bài này.
tờ báo, cái tòa soạn báo, cái tờ báo The Guardian tổ chức một cái weekly feature, một cái chương trình, một chuyên mục định kỳ ha, hàng tuần, chuyên mục hàng tuần. Chuyên mục hàng tuần này gọi là That's Me in the Picture, là tôi trong tấm hình đó đó. Trong chuyên mục này, where people describe famous photo they were in. People mô tả cái famous photo mà họ có mặt trong đó. This photo, hình này nè, was sent in by Jane Rantley. Cô Jane Rantley này nè, đây là tấm hình của cổ. Đây là cái famous photo, có cổ trong trọng, cho nên cổ gửi về cái chương trình là chuyên mục là That's Me the Picture. Cổ describe this famous photo. Cổ gửi về, cổ mô tả tấm hình nổi tiếng mà có cổ trong trọng nha. Rồi, đó là cái introduction. Read the question rồi. Look for the answer. Change situation at the beginning of the story. Question 1. Cô qua trang bên kia cái ha. Cô quay lại. Tại vì cái này không biết sao mà thoát ở trên nó nhỏ nhỏ là gì nè. Vậy cô phải qua trang khác cho nó nhỏ là tiếp tục. One more note. She was living in London and she was in her early 20s and she was working for a an advertising agency. Yes. Advertising agency. Very good. Very good. Yeah. Ở đầu câu chuyện thì bối cảnh của cô này được đề cập đến là gì? Cô tự kể nè. Bối cảnh của cô là ai là cô tự kể, nhưng mà người ta hỏi là bối cảnh của cô Jen thì mình sẽ nói là ai? She ha. She was living in London. She thì phải là her. Đây là her. Early 20s, những năm 20, những năm đầu của lứa tuổi 20. Early 20s. She was in her early 20s. 20, 21, 22. And she was working for an advertising agency. Đây là bối cảnh của cổ ở đầu câu chuyện. Where did she meet the Frenchman and how did it change her life? Gặp ở đâu chàng thanh niên người Pháp? In nightclub on the beach. She met him at a nightclub on the beach. How did it change her life? Cái chuyện này nè, cái vấn đề này gặp được cái chàng thanh niên người Pháp này nè, cái điều này đã thay đổi cuộc sống của anh như thế nào? Này là cái situation at the beginning. She started looking for a job in Paris. She started looking for a job in Paris and what next? She started looking for a job in Paris and she found a job as secretary with UNESCO and she went to lead there. Very good. She started looking for a job in Paris. Bắt đầu gặp được cái the young Frenchman, rồi bắt đầu started fell in love luôn. But started looking for a job in Paris because he studied in Paris.
And then she found a job as a secretary ha, thư ký, secretary with UNESCO, thư ký. And she went to live there. Gạch dưới nó dài, gạch dưới nó một cái mình sẽ check the answer. Có thể là mình ghi nhiều hơn người ta, có thể mình ghi ít hơn người ta, nhưng mà nội dung đúng là được. Rồi, continue. Cô nói các bạn ghi chú lại đó là ví dụ như cô gạch chỗ nào started looking, cái là số 2, rồi started chấm Paris, rồi có sách coi lại đó, rồi tiếp tục là found the job chấm rồi live there, nhớ là mẫu ngoặc she chứ không phải là ai ha. 3. What did they often do on Sunday? On Sunday, they went for a walk, and one of our favorite place was the botanical garden. On Sundays, đây người ta để là các ngày chủ nhật ha, Sundays. On Sunday, they often went for a walk in the gardens. Cũng được nữa, mình ngắn gọn thôi. They often went for a walk in the gardens. Đi dạo, nhưng mà thường một trong những nơi họ yêu thích là cái botanical garden. Vườn Bách Thảo, vườn Bách Thảo trồng cây được. They often went for a walk in the garden, botanical garden. Các bạn khác sẽ không có nói gì hết trơn, gì bận nói hết trơn rồi. Mình có thể mở mic lên mình nói 2-3 bạn nói cũng được. Nhóm kia thì tôi thấy là 2-3 bạn mở mic lên nói cũng ok, không có bị cái âm thanh gì hết, không có bị cái âm thanh mà gắt, không có tiếng gì. 4. Why did they stop in the gardens? Why did they stop in the gardens? And what did they say? They were walking in the garden. Why did they stop? Đọc bài sẵn ở nhà thì mình sẽ làm rất là lẹ. A lot, because a lot of noise was coming from one of the trees. Yes. They stopped because a lot of noise was coming from one of the trees. Đang đi tự nhiên nghe tiếng ồn quá thì ồn mấy phía trên cây á. Rồi đầu mới nhìn lên. They stopped in the garden because a lot of noise was coming from one of the trees. A lot of noise, không đếm được. A lot of noise was. What did they see? There was an owl there, maybe escaped from the zoo, and some little bird. Đấy thôi hả? Cô nghĩ là hết chứ, ok. Bạn đọc khúc này nè. There was an owl there, maybe escaped from the zoo, and some little bird were. Thì câu hỏi là what did they see? What did they see? Mình sẽ trả lời là gì? They see or saw. An owl and some little bird. What did? Very good. What did they see? Có biết là trợ động từ thì phải không? Biết thì là trợ động từ thì phải không?
câu trả lời của mình thì không có trợ động từ, cho nên phải chia là V2 V3 V2 với ED. Ở đây là C là bắt quy tắc, cho nên mình lấy so và lấy cột thứ hai. Trang 164 cột thứ hai đây so an on. Thấy cái gì thì đó là họ đã thấy an on đến some birds, some birds. Right, let's see, they saw an on and some birds. Xong rồi, ngắn gọn nha. Mình đọc nguyên câu cũng được, nhưng mà cái này nó dễ mà người ta hỏi thì mình nên đưa vào trọng tâm, mình nói nó ngắn gọn. How did Jen get a copy of the photo? Làm sao mà Jen nhận được cái tấm hình, bản sao của tấm hình? She called the magazine and she got Katri's present phone number and she called him. Anything else? And him sent a picture. And he sent her the photo. Yes. Bạn đọc khúc này. She called the magazine and she got Catherine Branson's phone number. Then she called him. She, not I. Rồi, cô ấy đây nè. 5 sao, qua 5 sao thì one of her boyfriend's friend, bạn của boyfriend cổ, nhìn thấy cái photo này trên một cái tạp chí, rồi cổ nói cổ nghe, xong rồi cổ gọi cho tạp chí, rồi cổ xin số điện thoại của ông nhiếp ảnh gia này, T.T. Branson. Xong rồi cái cổ gọi điện cho ổng. Mình có thể nói khúc này cũng được. She called the magazine and got T.T. Branson phone number, then she called him. Hoặc đơn giản là làm sao nhận được cái tấm hình, cái bản sao của tấm hình thì là she called him. Ngắn gọn ha. She called him là sao? She called him and after that she got a copy of the photo. Why is this photo important to her? She loves this picture. It was a happy time for her. Yeah, this one. It was because it was a happy time for her. Because it was a happy time for her. Nó quan trọng bởi vì nó là một cái giai đoạn, khoảnh khắc, cái giai đoạn mà cảm thấy hạnh phúc. Although they broke up, they're still in touch. Thời điểm đó là một cái thời điểm mà giai đoạn mà hạnh phúc của cổ, rồi mặc dù là đã chia tay rồi nhưng mà vẫn còn liên lạc. We are still in touch. Cuối bài đó, in touch là liên lạc, vẫn còn liên lạc, học hỏi nè. In touch, keep. Keep in touch là giữ liên lạc ha.
Rồi cô nhập trong đây hết trơn rồi đó, cô không ghi ở đây đâu. Bây giờ mình sẽ check ha. Câu hỏi là biết rồi nè. Thì mình sẽ check the answer. Super. Check it. Rồi tự kiểm tra lại đi, coi nãy giờ mình làm đúng không nè. So correct ha, mình làm đúng đó. Cái number 2 người ta, cái ý đầu tiên là mình đúng là người ta thêm in the south of France, kệ mình chỉ cần at the night club on the beach là được rồi. Và ý thứ hai của number 2, she found a job in Paris. Người ta nói theo ý của người ta, nói theo cách của người ta. She found a job in Paris because she wanted to be with him. Thì mình lấy cái câu trong bài hồi nãy cũng được nữa. Đúng luôn. Now let's continue. Bạn nào có chụp lại thì chụp đi. Rồi cô qua. This one 70 correct nha. Tập như mình. Phone, is it correct? Is it correct? The phone. Bird, correct. Number 4, what did she have in her pocket? Số 4 nè, cô ấy có cái gì trong cái túi áo gì? Hồi nãy đó là newspaper, magazine, facial mask, handkerchief. Yeah, she had some bread in her pocket. The phone is not correct. The phone. Correct. Let's continue. Cô xóa cái này đi. Nó đẹp. Rồi, continue with this one. Vocabulary. That means the picture, mô tả tranh mà thì phải có giới từ preposition of place and time. At, in, on. Completed. Nè, câu đầu tiên nè. Number 1. In. I was living In. Number 2. At school at the university. 3. Nhiều mà. On. Đây nè. On Sunday.
The next. In The four. S in on here. Now let's go to page 153. 153. Ủa sao bữa nay mà chưa có sách nữa ta? Do part 1. 153. Do part 1. Preposition S in on. Mình chỉ làm bài này thôi. Cái này. Complete the track with S in on. Điền vào S in on. Country and city. Việt Nam, America, London, Cần Thơ, Hậu Giang, Paris. In S or on? In. The kitchen in S or on? Buildings, a store, a museum, a park, a car, a yard. Những cái này bên đây nè. Place and town. Người ta liệt kê là đi với country and city, đi với rooms, đi với buildings, đi với những cái closed spaces thì sẽ dùng cái gì? In. Đi với months, tháng thì dùng cái gì? Season dùng cái gì? Hồi nãy the fall dùng cái gì? Rồi năm hồi nãy mình vừa mới điền xong thì dùng cái gì? Times of day, thời điểm trong ngày, sáng trưa chiều thì cũng là in thôi. Bên đây cột này với đây nó ngang nhau nè, in cái này luôn, nhớ ha. In Vietnam, in the kitchen, in the living room, in the store, in the museum. In winter, in the fall. Transportation, a bike, a bus, a train. Surface, the floor, the table. The table, hôm bữa remake project có từ đó. The table, in and on. Rồi ngày tháng nè. Ngày tháng luôn. Chứ không phải ngày không, phải tháng không, ngày tháng luôn. Cái thứ nè. Đó. Cái gì which one? On. On. In on thì chắc chắn cái này phải là S. S là tại địa điểm, tại đâu? Tại một địa điểm nào đó. On là trên, in là trong, S là tại đâu? At school, thường trường học là S. At school at home, at work, at college, at the airport, tại cái bus stop, at the bus stop. Rồi thời gian thì là giờ mà xác định chi tiết thì mình dùng at. 6, 7 giờ, 8 giờ. At. Rồi nhớ những cái chỗ, những cái thời gian đặc biệt như night, lunch, midnight. At night, at midnight. At lunch là giờ ăn trưa. At lunch. Rồi nha, cái này là phải nhớ nha. Mình làm xong rồi nhưng mà phải coi lại cái S đi như thế nào, in on đi như thế nào, phải coi lại để nhớ đó. Cho sẵn hết trơn. Tháng thì dùng cái gì? The month, S in or on. The month is in or on. The month. The month is on. The month là in. The month thôi. Còn cái the date. Month là một cái này thôi nè. Còn date mới là hai cái. Date nè. Date là hai cái.
Còn month là chỉ một cái tháng thôi. Time of the days in, right? And the date on, right? What about time of the day and the day together? For example, Tuesday morning, time of the day, buổi trong ngày thì là in, và thứ thì là on, đúng không? Vậy thì Tuesday morning, vừa có Tuesday, vừa có morning, thì mình dùng cái gì? Sáng thứ ba, chiều thứ hai. On. Kết hợp để dùng on. Ngày tháng dùng on, thứ và buổi dùng on. Đó. Rồi, ta coi nha. 153. Let's see the picture. Rồi bây giờ communication 103. Cái này nếu mà học tập trung á, thì work in pair, bạn A và bạn B. A look at page 103, B look at page 109. Mình xem thử cái gì đây. Add in on. Nhìn vào trang đó thì mình thấy cái này. Của bạn A. Ask me this question. Hỏi bạn B những câu này. Now let's ask and answer the question. Giờ mình hỏi trả lời mấy câu đi, một vài câu nè. Cũng làm một vài câu đi. Question 1. What month do you usually go on vacation? What is the answer to this question? What month you go on vacation? What month you usually go on vacation? Người ta hỏi mình là mình thường go on vacation, đi nghỉ mát vào tháng mấy? What is the answer to this question? Trả lời câu này là sao? I usually go on vacation on February. I usually go on vacation. I usually go on vacation. On or in or at? On. Month. In. Ví dụ như là cô đưa vào in December, tháng 12. Thấp từ đi nghỉ mát vào tháng mấy? Thấp thì ghi on January. Where do you usually have breakfast? Where? Cái này hỏi mình mà thì chắc chắn là you rồi. Where have breakfast? I usually ở đâu đó, ví dụ như là in the cafe, ở trong quán ăn. At home. At home. In the cafeteria. In the cafe.
home. In the cafeteria. Cafe cũng được mà cafeteria của mình giống. Rồi, đánh chấm thôi. What time do you usually have lunch? Thì tương tự ha. Days of the week. Days of the week. What are they? You need some example. Nói lại, hỏi lại đó. Number 4. Days of the week. Some example for days of the week. Days of the week. For example, Sunday. Là hiểu rồi đó. Sunday, Monday, Thursday gì đó. Days of the week, ngày trong tuần. Time of the day. What are they? Some example. 7 o'clock. Time of the day. Time of day. Time of day in the morning, in the evening, in the afternoon. In the evening, in the morning. Yes, in the morning. Đây. Time of day. Không bị rớt mạng. Now let's ask and answer question with your classmate. Thì cô gọi bạn nào đọc nói đi ha. Nói với bạn của mình. Ai đợi cô sạc pin thế? Phoenix. Ủa, bạn này nhắn tin gì? Sao mà thấy nè? Đó. Let's see who. Wait for me to open the list. Con kiếm. Nhóm này là nhóm danh sách bỏ trong máy á, cái tùm lum tùm la hết trơn. Cái số này có 1203. Ngọc My. Ngọc My ai như thế? Dạ có em. Rồi Ngọc My ask and Huỳnh Ngân answer. Huỳnh Ngân. Dạ em nghe cô ơi. Rồi let's go. Action. Hỏi cái nào cũng được. What month do you usually go on Vacation. Vacation. I usually go on vacation in December. Ủa, December giống của cô luôn hả? Cô ví dụ thôi mà. Where do you usually have breakfast?
Where do you usually have breakfast? Again, Ngọc Mỹ. Where do you usually have breakfast? Breakfast. Breakfast. Usually. Usually. Very good. I usually have breakfast at home. What time do you usually have lunch? I usually go out. Oh no, sorry. I usually have lunch in on Sunday. Huh? You usually have lunch on Sunday? So on Monday to Saturday, you don't have lunch? Is that true? Quỳnh Ngân, is that true? Chỉ have lunch vào Sunday thôi hả? Từ Monday tới Saturday là you don't have lunch? Dạ không. Vậy là mình phải dùng sao cô? What time? What time? Không phải time of day mà là what time? Dạ. Mấy giờ? 7 o'clock. Again, the whole sentence nó là nguyên câu nè, dùng đúng cái mẫu từ nè, cái giới từ nè. I usually have lunch hả? Okay. I usually have lunch 11 o'clock. At in or on? At 11 o'clock. Rồi. What day of the week do you usually go out in the evening? In the evening. I usually I usually go out in the evening. In the morning. Hả? So in the evening mà in the Monday hả? Monday hay là morning? In the evening. What days of the week? Day of the week, câu số 4. Day of the week là này nè. Yeah. In the Sunday. In or at or on? On. Yes. Again, the whole sentence nói lại. I usually go out in the evening on Sunday. I think I usually go out. I usually go out in the evening. In the evening. Rồi làm chọn. On Sunday. Yeah. On Sunday. Thường là đi chơi vào buổi tối và chủ nhật đó, chủ nhật mới đi chơi vào buổi tối. Dạ. Bình thường là không có đi, ví dụ vậy. Đó, I usually. Day of the week. Day of the week. Day of the week. Monday, Sunday. Off. Monday. Day. What day là cái này.
rồi con Kiều. Tiếp tục với bạn khác. Đoàn Nguyễn. Dạ có em cô ơi. Đoàn Nguyễn ask and Trọng Nguyễn answer. Trọng Nguyễn. Trọng Nguyễn absent hả? Vậy thì bạn Thiệu có không? Absent luôn. Thiệu là vắng hoài. Có em ạ. Thiệu hôm bữa vắng hình như 2 buổi rồi nha. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Vắng quá thì vắng rồi để dành thêm tự mà tính cho cái ngày nào đó nha, chứ nghĩ nhiều quá thời gian quy định là cấm thi đó. Dạ vâng. Rồi Thiệu answer. Action. Các bạn Nguyễn hỏi nè. Nguyễn ask. What month do you usually go on vacation? I usually go on vacation September. Where do you usually have breakfast? I usually have breakfast at restaurant. What day of the week do you usually go out in the evening? I usually go out in the evening on Saturday. What time of day do you usually do your English homework? Day of the week. Tuesday. Okay, thank you. Thank you. Quang Minh. Dạ con. Trấn Nam. Dạ có em. Rồi action. Mình ask Trấn Nam answer. Con chỉ phải phân giai luôn. Hello Quang Minh. What month do you usually go on vacation? Month. Quang Minh ơi. Month chứ phải mother. What month? Month. Month. What month do you usually go on vacation? Vacation. I usually go on vacation in October. What do you usually have breakfast? I usually have breakfast at home. What time do you usually have lunch? I usually have lunch at 7 o'clock. Hả? Lunch at 7 o'clock? Đúng không cô? Sao đúng được lunch mà 7 o'clock hả? Lunch, not breakfast. What time of day do you usually do your English homework? I usually English homework. I usually do English homework in the morning. in the morning.
Okay, now Trấn Nam return the questions to Quang Minh. Trấn Nam return the questions to Quang Minh. Trấn Nam ask. What month do you usually go on vacation? What month? I usually go on vacation in October. October. Where do you usually have breakfast? I usually have breakfast in the cafe. Cafe. I usually have breakfast in the cafes. Very good. What day of the week do you usually go out the evening? I usually go out in the evening on Saturdays. What time of day do you usually do your English homework? I usually do homework in the morning. Thank you. Thank you. Đã còn luôn ngay lúc mà cô Thanh Kiều luôn hay ha. Trấn Nam canh hay luôn. Thank you, very good. What month nha các bạn? What month, not month. What month? Month. What month do you usually go on vacation? Ủa sao không ai hỏi 6, 7, 8 cho người ta? Tới file là trở về không mà. Nãy cô không có gợi ý hết. Tại vì cô chỉ gợi ý mấy con đầu là mấy cô sao các bạn biết trả lời sao hỏi. Trời ơi. Để biết trả lời sao rồi. Cô đâu gợi ý phía sau nữa. One more pair. Thêm một bạn, thêm một cặp nữa. One more. Let's see who. Phương Thảo. Dạ có em coi. Phương Thảo and Hồng Thức. Dạ có em cô ơi. Okay, let's go. What month do you usually go on vacation? I usually go on vacation in December. Where do you usually have breakfast? I usually have breakfast at home. What day of the week do you usually go out in the evening? I usually go out in the evening on Sunday. What time of the day do you usually do your English homework? I usually do my English homework in the evening. Okay, now Hồng Thức return the questions to Phương Thảo. What month do you usually go on vacation? I usually go on vacation in December. Where do you usually have breakfast? I usually have breakfast in the home. I usually have breakfast at home. What time do you usually have lunch?
cô Phương Thảo? Quên mất tiêu rồi cô ơi. Hả? Quên hả? Dạ. Nhìn cái hình mà nhìn cái screen kìa, look at the screen. Number 3 đó, what time do you usually have lunch? Quên cái gì? Em quên cái gì? Em quên câu hỏi hay là quên gì? Em quên cái trả lời của Watch Time mất cô. Trả lời mấy giờ thôi. Giờ thì mình dùng S in on. Cái nào? S hả cô? Nói xong mình đã trả lời đi. I usually. Được chưa Phương Thảo? Number 3 đó. Ủa trời em chỉ bật mic. Trời ơi. Bật mic lên, em tắt nữa kìa. I usually đúng mất rồi. I usually have lunch at 9. Ok, thank you. Các bạn biết